Chào cả nhà đến với kênh của My Vân vòng quanh cuộc sống. Về nấu ăn, thức ăn thì My Vân chia sẻ nhiều rồi. Hôm nay My Vân đổi đề tài. Chúng ta nói về thức uống nha. À, mình sẽ tản mạn về một loại thức uống mà gần như chúng ta ai cũng nghe qua và biết đến. Một loại thức uống mà rất là gần gũi với nhiều người. Đó là cà phê. Cà phê là một trong những mặt hàng được giao dịch nhiều nhất trên thế giới chỉ sau dầu hỏa. Cà phê cũng là thức uống gần gũi nhất và được tiêu thụ nhiều nhất trên thế giới chỉ sau nước lọc. Mỗi ngày có 2 tỷ tách cà phê được tiêu thụ trên toàn thế giới. Nếu như chúng ta chuyển đổi sang giây thì cứ mỗi một giây có 1.684 tách cà phê được uống. Những hạt ngũ cốc nhỏ bé này đã từ lâu là tâm điểm của các cuộc tranh cãi và lệnh cấm, thậm chí đôi khi còn dẫn đến các cuộc nổi dậy trong lịch sử nữa. Chỉ sau một hành trình dài về lịch sử và địa lý, cà phê mới trở thành thức uống mà chúng ta biết đến ngày nay. Làm thế nào mà những quả anh đào từ Ethiopia, châu Phi lại lan rộng khắp thế giới để trở thành một trong những sản phẩm được tiêu thụ nhiều nhất trên thế giới ngày hôm nay? Tại sao những hạt cà phê đơn giản, nhỏ bé lại có thể gây nguy hiểm cho các vị vua và hoàng đế trong quá khứ từ thế giới Ả Rập đến châu Âu? Vậy thì cà phê bắt nguồn từ đâu? Có từ khi nào? Mời các bạn cùng My Vân đi tìm hiểu về nguồn gốc của cà phê từ truyền thuyết cho đến ngày nay nhé. Ngoài ra trong clip này thì mình cũng sẽ nhìn thấy cây cà phê, hoa cà phê, quả cà phê như thế nào cho tới khi thu hoạch ra sao. Và những cái dụng cụ như rang cà phê, máy xay cà phê, từ cái thời mà xay bằng tay cho tới máy pha cà phê, từ cái thời Trung Cổ cho tới ngày hôm nay. Nguồn gốc của cà phê cho đến nay vẫn còn là đề tài gây nhiều tranh cãi. Theo lịch sử thì cà phê được phát hiện ở Ethiopia, châu Phi và có rất nhiều truyền thuyết. Truyền thuyết kể rằng một người chăn cừu tên là Kadi đến từ Abyssinia là nước Ethiopia ngày nay, là người đã vô tình phát hiện ra quả cà phê khi anh thấy đàn dê của mình kích động hơn bình thường sau khi nhai quả trên một cây bụi. Anh quyết định tự mình thử ăn một ít, nhận thấy tác dụng tăng cường sinh lực của chất cà phê hiện diện trong quả cà phê Arabica, nên anh chia sẻ khám phá của mình với dân làng. Họ đem cà phê làm thuốc sắc trong nước để uống và nhanh chóng đánh giá cao thức uống này vì nó giúp họ không còn bị buồn ngủ trong khi cầu nguyện. Đó là về truyền thuyết. Còn về khoa học thì các công trình nghiên cứu chứng minh rằng cà phê đã xuất hiện ở lục địa châu Phi. Nó được phát hiện vào thế kỷ thứ 9 ở vùng cao nguyên Abyssinia thuộc Ethiopia, Đông Phi ngày nay, được tổ tiên của người dân ở khu vực này tiêu thụ từ thời tiền sử. Các chương trình khảo cổ đã tiết lộ rằng các chế phẩm làm từ cà phê là một phần trong chế độ ăn uống của họ, đồ uống cũng như chế biến bữa ăn. Những ghi chép đầu tiên liên quan đến cà phê đã có từ thế kỷ thứ 9. Một trong công trình y học, sau đó được ông Avicenna là một bác sĩ và triết gia người Ba Tư sử dụng. Ông đã trích dẫn nó trong Quy điển y học, viết vào thế kỷ 11. Ông mô tả tác dụng của chất tố cà phê đối với cơ thể, đặc biệt hơn là đối với hệ tiêu hóa. Trong các thế kỷ tiếp theo, cà phê đã vượt qua biên giới các nước Đông phương nhờ vào lượng khách Hồi giáo hàng năm hành hương đến Mecca. Họ mang theo những hạt ngũ cốc quý giá để tiếp thêm năng lượng cho cuộc hành trình dài. Sau đó, sự lan rộng sang Yemen và phần còn lại của thế giới Ả Rập khiến loài cây này ngày càng trở nên phổ biến và được đánh giá cao. Mecca là nơi sinh quán của tiên tri Mohammed, là địa điểm tiên tri Mohammed lần đầu được Thượng Đế tiết lộ về kinh Koran, là văn bản quan trọng nhất của đạo Hồi, nên được nhìn nhận là thành phố linh thiêng, là nơi các tín đồ Hồi giáo hướng đến khi cầu nguyện. Cũng là nơi này mà hàng năm diễn ra
các cuộc hành hương lớn nhất trên thế giới, tên gọi là Hajj, là một bổn phận tôn giáo phải được thực hiện ít nhất một lần trong đời của một tín đồ Hồi giáo để minh chứng cho sự đoàn kết của người Hồi giáo và lòng quy phục của họ trước Thượng Đế Allah. Việc thuần hóa và trồng cà phê đã bắt đầu vào thế kỷ 15 ở Yemen, vào thời Suleiman Đại Đế, quốc vương của đế chế Ottoman, người cai trị toàn bộ khu vực Địa Trung Hải và Trung Âu lúc bấy giờ. Nếu bạn là một người yêu cà phê, chắc chắn bạn đã nghe đến tên cà phê Mocha, một loại giống cà phê chất lượng cao. Cà phê Mocha được gọi theo tên thành phố cảng Al-Makka ở Yemen, nơi cà phê Arabica từ Yemen đã được xuất khẩu từ thời Trung Cổ. Kể từ đó, cà phê Mocha trở thành biểu tượng đặc trưng của Yemen và một phần quan trọng trong lịch sử văn hóa cà phê. Nhờ nắm vững quy trình sản xuất cũng như là cách rang hạt, người Ottoman là Thổ Nhĩ Kỳ xưa tiêu thụ cà phê thường xuyên. Trong suốt cuộc chinh phục các nước láng giềng của Đại đế Suleiman trong thế kỷ 15, lượng tiêu thụ bắt đầu lan rộng ở nhiều quốc gia bị sáp nhập, khiến thức uống này ngày càng trở nên phổ biến, vượt xa biên giới của Ethiopia và Yemen. Việc trồng cà phê và buôn bán cà phê bắt đầu ở bán đảo Ả Rập, và đến thế kỷ 16, cà phê đã được biết đến ở Ba Tư, Ai Cập, Syria và Thổ Nhĩ Kỳ. Cà phê không chỉ được tiêu thụ ở các gia đình mà còn xuất hiện ở nhiều quán cà phê công cộng. Quán cà phê được biết đến sớm nhất là ở Mecca thuộc Ả Rập Saudi vào khoảng năm 1470. Tác dụng mang lại sức khỏe của cà phê đã được phát hiện, nhưng cà phê cũng trở thành một thức uống đại trà trong xã hội. 3 lần bị cấm tại một số quốc gia vì cho rằng quán cà phê là nơi giải trí không lành mạnh, và viện dẫn rằng Kinh Koran nghiêm cấm tiêu thụ bất cứ chất gây kích thích nào, nên vào năm 1511, thống đốc Ả Rập Mecca đã ra sắc lệnh cấm sử dụng cà phê đầu tiên. Nhưng chính quốc vương Ai Cập là người đã bằng nhiều yếu tố y học khẳng định rằng việc tiêu thụ cà phê là hoàn toàn phù hợp với việc tôn trọng luật pháp do chính Allah ban hành. Cà phê bị cấm lần thứ hai ở An Lê bể vua Shah đệ nhị vào năm 1675, vì ông cũng cho rằng đấy là nơi mầm nổi loạn, do đó đã ra lệnh cấm. Tuy nhiên, trước sự phản đối kịch liệt của người dân, 11 ngày sau vua phải thu hồi thông báo. Và Frederick Đại Đế là người thứ ba ban hành lệnh cấm cà phê tại Đức vào năm 1677. Ông cố gắng ngăn chặn việc nhập khẩu cà phê vì cho rằng nó cạnh tranh với các sản phẩm địa phương. Trên thực tế, các chính quyền lo ngại quán cà phê trở thành địa điểm tập trung của các nhà trí thức, học giả, khoa học thời đó. Tại đây, những luồng tư tưởng mới và những suy nghĩ được trao đổi, với nguy cơ đặt lại vấn đề về tính chính danh của các nhà cầm quyền đã được thiết lập. Tuy nhiên, sức hút của cà phê quá mạnh khiến cho người ta bất chấp lệnh cấm, và cà phê càng được nhiều người tiêu dùng trên khắp thế giới. Cà phê đến châu Âu vào thế kỷ 17. Chính các thương nhân người Ý chuyên buôn bán gia vị giữa phương Đông và châu Âu đã đưa cà phê vào Âu Châu vào khoảng đầu thế kỷ 17. Những hạt cà phê đầu tiên được đưa đến Venice, Ý Đại Lợi vào năm 1615. Đảo Venice tại Ý là nơi có quán cà phê lâu đời nhất thế giới vẫn còn hoạt động cho đến nay, có hơn 300 năm tuổi, mang tên Florian ở quảng trường San Marco, Venice, được khai trương vào năm 1720. Nước Anh có quán cà phê đầu tiên vào năm 1651 ở London. Các quán cà phê trở thành nơi gặp gỡ của giới trí thức và được gọi là các trường đại học penny, vì người ta có thể đến nghe các học giả diễn thuyết chỉ với một xu phí vào cửa. Năm 1675, có khoảng 3.000 quán cà phê trên khắp nước Anh. Ở Pháp, cà phê đã được du nhập từ Ai Cập vào hải cảng Marseille thuộc miền nam nước Pháp vào năm 1644.
Năm 1669, những hạt cà phê rang quý giá đến thủ đô Paris sau chuyến thăm của Suleyman Aga, sứ giả của quốc vương đại đế Ottoman, đã cho vua Louis thứ 14 nếm thử loại đồ uống đang dần lan rộng khắp các triều đình châu Âu. Paris có quán đầu tiên vào năm 1672 do một người Armenia tên là Pascal đến nước Pháp và khai trương quán cà phê đầu tiên tại Paris. Năm sau, 1673, quán cà phê đầu tiên được mở ở Đức. Năm 1715, thị trưởng Amsterdam, Vương quốc Hà Lan đã tặng một vài cây cà phê non cho vua Louis XIV tại Pháp khi ông ký hiệp ước cà phê. Nó được trồng ở vườn Bách Thảo Hoàng gia. Và vào năm 1723, một sĩ quan hải quân đã lấy được một cây giống từ đây và đem đến trồng ở Martinique, là một hòn đảo thuộc Pháp ở phía đông biển Caribbean. 50 năm sau, hơn 18 triệu cây cà phê đã trải dài trên đảo này. Sau Martinique là các đảo thuộc Pháp khác đã bảo đảm sản lượng cần thiết cho Vương quốc Pháp và từ đó đến toàn bộ vùng Caribe, Nam Mỹ và Trung Mỹ. Người Hà Lan nhận được cây giống vào nửa thế kỷ sau của thế kỷ 17 và chẳng bao lâu sau họ đã có hoạt động buôn bán cà phê hiệu quả và ngày càng phát triển. Họ bắt đầu trồng ở Java, Indonesia Nam Dương là thuộc địa của mình và mở rộng việc trồng cây cà phê đến các đảo Sumatra, Celebes. Các nhà truyền giáo và du khách, thương nhân và thực dân tiếp tục mang hạt cà phê đến những vùng đất mới và cây cà phê được trồng khắp nơi trên thế giới. Các quán cà phê đã mọc lên ở Áo vào cuối thế kỷ 17 sau khi quân đội Thổ Nhĩ Kỳ đã rút lui. Người dân Vienna đã nếm thử cà phê nhờ phát hiện ra một kho quả anh đào xanh bị bỏ lại. Chính một người Ba Lan đã tận dụng cơ hội may mắn này và mở quán cà phê đầu tiên ở thủ đô nước Áo. Sau Âu Châu, cà phê vượt Đại Tây Dương đến Mỹ. Cà phê đến Bắc Mỹ vào năm 1689, mặc dù vào thời điểm đó, phần lớn những người ăn lê nhập cư yêu trà, nhưng dần dần rồi cũng bị cà phê thay thế. Đồng thời, cây cà phê được đến Ấn Độ vào năm 1670, khi đó là thuộc địa của Anh, để đảm bảo nhu cầu tiêu thụ. Năm 1727, cà phê được du nhập vào Nam Mỹ, đặc biệt là Brazil và Colombia. Một thế kỷ sau, cà phê đã trở thành mặt hàng sản xuất lớn nhất của hai nước này. Kể từ năm 1852 và đến tận ngày nay, Brazil là nơi sản xuất cà phê lớn nhất thế giới. Cà phê đến châu Á vào thế kỷ 19. Quán cà phê đầu tiên được mở ở Tokyo, Nhật Bản vào năm 1888. Cà phê du nhập vào Việt Nam từ thế kỷ 19 do người Pháp đưa vào và trồng ở nhiều nơi, ở các tỉnh miền Nam và đặc biệt là ở Tây Nguyên. Tuy nhiên, những giống cà phê ngon nhất với chất lượng cao nhất được biết đến thường có xuất xứ từ Đà Lạt, Lâm Đồng. Điều kiện về độ cao, nhiệt độ, nguồn nước và ánh sáng. Nơi đây là vô cùng thuận lợi cho các loại cây hàng đầu như Mocha, Robusta sinh sống. Hai loại cà phê phổ biến ở Việt Nam. Điều kiện khí hậu nhiệt đới, gió mùa tại Việt Nam rất phù hợp cho cây cà phê phát triển. Cà phê Arabica, tiếng Việt được gọi là cà phê chè do đặc điểm của nó là lá nhỏ, thân cây thấp giống như cây chè ở Việt Nam. Arabica có nhiều axit hơn nên có nhiều tiềm năng tạo ra các hương vị khác nhau. Nhược điểm là khó chăm sóc hơn, rất nhiều bệnh dịch hoặc côn trùng có thể ăn nó khi đang phát triển. Trong khi Robusta là một loại cây cà phê dễ trồng hơn, nó chịu được hầu hết mọi thứ nhưng lại không có nhiều hương vị. Vì thế ở Việt Nam người ta rang nó thật đậm và làm cà phê sữa đá với sữa đặc. Cà phê Arabica là loại cà phê thơm ngon, đòi hỏi khí hậu mát mẻ hơn. Cà phê Robusta là loại cà phê giàu caffeine, do đó việc trồng cà phê Arabica vốn tinh tế hơn và kém năng suất hơn, chỉ dành cho vùng đất miền núi.
trong khi việc trồng cà phê Robusta được phù hợp với những vùng đất đồng bằng có năng suất cao hơn. Ngày nay, gần 80 quốc gia trồng cà phê. Tại những quốc gia có hệ thực vật nhiệt đới với điều kiện khí hậu cần thiết cho việc trồng cây cà phê và bảo tồn các đồn điền được gọi là vành đai cà phê. Châu Mỹ Latin đến muộn nhưng thống trị thị trường toàn cầu, sản xuất hơn một nửa số hạt cà phê. Châu Phi và châu Á chia sẻ sản lượng cà phê còn lại của thế giới. Brazil, những đồn điền rộng lớn và là nước sản xuất hàng đầu thế giới. Vùng cà phê của Colombia cũng được UNESCO công nhận là di sản thế giới. Cái nôi văn hóa cà phê là Ethiopia ở châu Phi vẫn đang hoạt động tốt với hơn 1.500 loại cà phê khác nhau. Châu Á là nơi gọi là thiên đường của cà phê Robusta. Sự khởi đầu của việc trồng cà phê ở châu Á được đánh dấu bằng nhiều khó khăn do nhiều loại bệnh dịch khác nhau. Đây là lý do tại sao cây cà phê Robusta được bảo vệ bởi hàm lượng caffeine là được ưa chuộng. Ngày nay, Việt Nam là nước sản xuất cà phê lớn thứ hai trên thế giới. Cây cà phê là một loại cây bụi, tuổi thọ của nó có thể lên đến 200 năm. Tùy theo giống, cây cà phê có thể cao từ 4 đến 6 mét, thường được giảm xuống cùng 4 mét để dễ hái. Cây cà phê chỉ bắt đầu ra quả từ năm thứ 5 đến năm thứ 6. Hoa màu trắng của nó tạo ra quả có thịt màu đỏ, tím hoặc vàng, được gọi là quả cà phê. Có chiều dài từ 1 đến 2 cm. Những quả này chứa 2 hạt màu xanh nhạt, được bao phủ bởi một lớp màng cứng chứa từ 1 đến 2% caffeine tùy theo loại. Vì cây cà phê ra hoa quanh năm nên chúng ta thấy hoa, quả cà phê xanh, quả cà phê đỏ trên cùng một cành. Vụ thu hoạch kéo dài, trung bình là 3 tháng. Các hạt vẫn được hái bằng tay vì độ chín của chúng không đồng đều. Hái bằng máy chưa có kết quả khả quan. Hái thủ công tốn kém, đòi hỏi phải quay lại nhiều lần trên cùng một bụi cây để chỉ hái những quả anh đào chín. Có 3 cách chế biến cà phê. Thứ nhất, chế biến ướp. Cà phê sau khi hái về phải chọn lọc loại riêng quả xanh, quả khô, loại bỏ cành lá rụng và đất. Quả cà phê chín được đưa vào máy xắt tươi để tách vỏ quả ra. Nhân cà phê đã tách vỏ quả, còn vỏ trấu gọi là cà phê thóc. Cà phê thóc phải loại bỏ lớp nhớt bên ngoài vỏ trấu. Đó là giai đoạn ngâm và rửa. Vì thế người ta gọi phương pháp này là chế biến ướp. Và cà phê chế biến theo phương pháp này là cà phê rửa. Cà phê thóc loại bỏ lớp nhớt bên ngoài và được rửa sạch là cà phê thóc ướp. Cà phê này qua phơi sấy cho khô gọi là cà phê thóc sấy khô. Cà phê thóc khô qua quá trình sát khô, loại bỏ vỏ trấu, đánh bóng, loại bỏ vỏ lụa dính bên ngoài nhân cà phê, sẽ thu được cà phê nhân. Cà phê nhân còn qua phân loại mới trở thành cà phê thương phẩm cho việc buôn bán. Thứ hai là chế biến khô. Quả cà phê đưa về không sát tươi mà đưa ra phơi khô. Thường một mẻ cà phê phơi khô mất 15 đến 30 ngày. Đưa cà phê phơi khô vào sát bằng máy sát khô cà phê, loại bỏ vỏ quả, vỏ trấu khô. Ta được cà phê nhân thành phẩm. Thứ ba, chế biến nửa ướp. Ở phương pháp này, người ta sát tươi quả cà phê bằng loại máy sát tươi kèm theo đánh sạch một phần nhớt rồi mang phơi, không ủ lên men và rửa sạch hoàn toàn. Cuối cùng hết là rang cà phê. Rang cà phê là yếu tố quan trọng quyết định hương vị cũng như chất lượng của hạt cà phê. Mỗi loại cà phê nguyên chất có một hương vị đặc sắc riêng. Nó được hình thành từ các loại giống khác nhau và trên mỗi loại đất, khí hậu khác nhau. Cho nên người thợ rang phải biết nghe hạt cà phê nổ, ngửi được mùi cà phê được hình thành và phải xác định được đúng màu cần thiết khi rang. Do vậy, kỹ thuật gia cần phải biết điều chỉnh thời gian rang, nhiệt lượng cung cấp vừa đủ trong quá trình rang
cho phù hợp với những loại cà phê và sản phẩm cần sử dụng. Thiết bị đầu tiên được biết đến để rang cà phê là những chiếc chảo mỏng, đục lỗ có tay cầm. Máy rang cà phê hình trụ được cho là đã được phát triển ở Cairo, là thủ đô của Ai Cập vào khoảng năm 1650. Hạt nằm trong buồng và một tay quay được sử dụng để di chuyển hạt điều trong quá trình rang tiếp theo bếp than hoặc lửa trần. 1884, máy pha cà phê espresso đầu tiên được chế tạo và cấp bằng sáng chế bởi Agnello Muriondo ở Turin, Ý. 10 năm sau, máy pha cà phê espresso đầu tiên trên thế giới được trưng bày tại triển lãm thế giới ở Paris. Năm 1890, David Strang đến từ New Zealand đã phát minh và cấp bằng sáng chế cho cà phê hòa tan. Năm 1901, Luigi Becerra đã tạo ra máy pha cà phê espresso thương mại đầu tiên sử dụng nước và hơi nước dưới áp suất cao. Năm 1908, bà nội trợ người Đức Medita Benz đã nhận được bằng sáng chế cho bộ lọc bằng giấy lọc filter. Trước khi có giấy lọc, người ta đã phải sử dụng túi vải để lọc cà phê. 1948, Giovanni Acciaga đã giới thiệu máy pha cà phê espresso đầu tiên có thể tạo ra creme trên cà phê espresso. 1954, Vigomat được cấp bằng sáng chế cà phê ở Đức là máy pha cà phê chạy điện đầu tiên trên thế giới. Trước đó, cà phê được pha bằng tay hoặc trong máy pha cà phê. 9 loại cà phê độc đáo nhất trên thế giới. Ở Bồ Đào Nha, Masakan, thức uống đặc trưng của Bồ Đào Nha, khác biệt với chuẩn mực cà phê của mọi quốc gia trên thế giới khi kết hợp giữa vị đắng, thuần túy của hạt cà phê và vị chua của chanh. Ở Đức thì có Ice Coffee. Loại đồ uống đặc sản này được người Đức kết hợp cà phê lạnh với kem vani. Và đây là loại đồ uống bổ dưỡng hấp dẫn ngay cả với những người mệt mỏi nhất. Ở Việt Nam có cà phê sữa đá. Cà phê xay truyền thống được pha bằng phin lọc ở Việt Nam gọi là cà phê phin, sau đó hòa trộn với sữa đặc có đường và đá viên. Ở Pháp có cà phê au lait. Người Pháp bắt đầu ngày mới bằng tách cà phê sữa nóng được phục vụ trong một cốc đủ rộng để có thể chấm với bánh mì hoặc bánh sừng trâu. Cà phê au lait được pha bằng cách thêm sữa nóng vào cà phê espresso. Ở Hy Lạp, Parfait cà phê là một loại cà phê đá đủ phủ bọt của người Hy Lạp được làm từ cà phê hòa tan, nước lạnh, đường và sữa đặc. Cách làm Parfait khá đơn giản, chỉ cần 1 hoặc 2 muỗng cà phê hòa tan, nước lọc, đá, đường, thêm vào sữa đặc nếu muốn, rồi dùng máy trộn tay, xóc mạnh để tạo bọt và cho đá viên cùng nước lạnh vào ly. Loại cà phê này là một trong những đồ uống phổ biến nhất ở Hy Lạp, đặc biệt là trong mùa hè, được gọi là cà phê quốc gia của người Hy Lạp. Ở Hồng Kông có cà phê Uyên Ương. Những người say mê cà phê có thể tìm cái hồn của châu Á qua ly cà phê Uyên Ương. Đó là sự kết hợp độc đáo giữa cà phê, sữa đặc, hồng trà hoặc trà sữa. Có thể rắc thêm một chút hoa tươi. Người Hồng Kông cho rằng cà phê là thức uống nhiệt, còn trà là thức uống có vị mát. Kết hợp hai thứ với nhau sẽ tạo ra sự cân bằng cho cơ thể. Cà phê Uyên Ương mang hương vị đắng, nồng đặc trưng của cà phê, cùng vị thanh của trà, xen với vị ngọt nhẹ của đường, hòa quyện lại như chính hương vị của tình yêu. Ở Ý có cà phê Maraschino. Một tách Maraschino đậm chất Italy không thể thiếu espresso, sữa béo và bột cacao. Ở Áo, Cache Melange, trứng gà, mật ong khi kết hợp với nhau dễ gây đầy bụng, khó tiêu, nhưng ở Áo người dân lại đặc biệt ghiền món cà phê trứng đánh bông với mật ong. Ở Ireland có Irish Coffee, chỉ cần cho một chút rượu whisky và kem tươi vào ly cà phê nóng, bạn sẽ có ngay một tách cà phê đặc trưng của Ireland cho riêng mình.
Ban đầu cà phê không được tiêu thụ như ngày nay, nó không được rang cũng không được uống, mà được luộc trong nước sôi và được nghiền thành bột hoặc ăn hạt khi mềm. Rang cà phê là một khám phá tình cờ của các tu sĩ khi cho rằng loại trái cây này là ác quỷ nên đã ném nó vào trong lửa để thiêu hủy nó. Thế nhưng mùi thơm bốc lên đã thôi thúc họ thu thập ngũ cốc, xay ra và nếm thử. Beethoven đam mê âm nhạc và cà phê. Ông có một thói quen kỳ lạ là đếm bằng tay cho đúng con số 60 hạt để pha cốc cà phê mình uống. Phải chính xác là 60 hạt, không được hơn, không được kém. Honoré de Balzac, nhà văn nổi tiếng người Pháp, là một người nghiện cà phê. Để theo kịp tốc độ làm việc, ông có thể uống tới 50 cốc cà phê mỗi ngày để có thể làm việc tới 18 giờ mỗi ngày trên các bản thảo của mình. Cà phê là một mặt hàng được giao dịch nhiều thứ hai trên thế giới chỉ sau dầu hỏa. Việc nhập khẩu, chế biến và phân phối nuôi sống khoảng 110 triệu người trên toàn thế giới. Trái với suy nghĩ của nhiều người Ý không phải là người tiêu dùng cà phê nhiều nhất trên thế giới mà là người Phần Lan ở Bắc Âu, với mức tiêu thụ 12 kg cà phê mỗi người trong một năm. Tiếp theo là người Na Uy với 10 kg cà phê mỗi người trong một năm. Loại cà phê đắt nhất trên thế giới có giá từ 200 đến 400 euro một kg, được thu hoạch từ phân cày tay trắng, là loại cây sống trong các khu rừng trải dài từ khu vực Nam Á đến Đông Nam Á. Cây hương ăn quả cà phê cùng với hạt đậu, chúng cứng nên không bị phân hủy trong quá trình tiêu hóa. Trong hệ thống tiêu hóa, chúng tiếp xúc với một loạt enzyme trong dạ dày của cây hương. Enzyme làm cho mùi thơm của hạt cà phê trải qua quá trình biến đổi có lợi. Nó rất đắt vì thu hoạch phức tạp và chậm. Ở Việt Nam mình gọi đó là cà phê cất trộn. Khi kiêng ăn, hãy uống cà phê đen vì trong cà phê đen không có chứa calorie, không giống như sô-cô-la nóng chứa 80 calorie. Pha một tách cà phê 30ml, cà phê espresso cần khoảng 7-8 gram cà phê, tức là 50 hạt. Effet của cà phê đối với cơ thể có thể kéo dài tới 5 giờ, phải mất 10 phút bạn mới cảm nhận được tác dụng của cà phê sau khi xay. Chỉ 45 phút sau khi uống, tác dụng của cà phê mới đạt mức độ tối đa. Mong rằng video này đã đem đến cho các bạn nhiều niềm vui, lý thú và kể từ nay bạn sẽ biết tất tần tật mọi thứ về cà phê.